Xin chào các bạn, hôm nay tôi muốn chia sẻ một số cảm nhận của mình về môi trường làm việc tại công ty EAS Việt Nam. Có thể nói môi trường làm việc tại công ty EAS Việt Nam rất là khắc nghiệt, luôn có những quy tắc, quy định mà các cán bộ, nhân viên đều phải tuân thủ theo. Nhưng điều đó lại là thực sự cần thiết để giúp cho sinh viên hình thành được tác phong làm việc, khả năng chịu áp lực cao, sắp xếp thời gian hiệu quả và quản trị công việc học tập cũng như là mọi thứ xung quanh mình một cách tốt nhất. Mặc dù khắc nghiệt nhưng mà công ty luôn tạo điều kiện rộng mở để cho các cán bộ có thể phát triển hết được khả năng bản thân, luôn luôn khuyến khích động viên cán bộ dám nghĩ dám làm chứ không phải bó hẹp trong một khuôn khổ nhất định. Tổng giám đốc công ty Thạc sĩ Bùi Phương Việt Anh đã từng nói, đừng lấy kinh nghiệm sống của người khác làm chất liệu sống cho mình, bởi vì chính những sự copy đấy sẽ gây rủi ro đến cho bạn. Vì vậy mà ES Việt Nam vẫn luôn cố gắng tạo ra được môi trường làm việc tốt nhất để giúp cho cán bộ có thể tự làm, tích lũy kinh nghiệm cho bản thân và biến những kinh nghiệm đó thành của mình. Theo tôi thấy thì ở công ty EAS Việt Nam luôn hướng tới đào tạo cán bộ, luôn sẵn sàng thực hiện chỉ lệnh, nhiệm vụ, làm việc có quy trình, tôn trọng lẫn nhau và cư xử có văn hóa. Về mặt công việc thì có cấp trên, cấp dưới được phân công một cách rõ ràng. Về mặt học tập thì các học viên đều công bằng, ai cũng có quyền lợi được học về quản trị và được tạo cơ hội như nhau để làm ở các chức vụ như trợ lý, giám đốc, trưởng phòng tùy theo năng lực để rèn được khả năng lãnh đạo. Các cán bộ trong công ty thì rất là hòa đồng, tổng giám đốc tạo ra môi trường thân thiện, quan tâm đến nhân viên và có nhiều chính sách ưu đãi để khích lệ tinh thần nhân viên. Tôi nhận thấy rằng các cán bộ trong công ty luôn luôn sẵn sàng giúp đỡ, quan tâm lẫn nhau để cùng nhau phát triển lên một cộng đồng EAS vững mạnh. Trên đây là một số cảm nhận của tôi về môi trường làm việc tại công ty. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe.